Xin kính chào quý vị và các bạn. Clip hôm nay em xin giới thiệu đến quý vị và các bạn một cặp loa tai noise đến từ thương hiệu Anh Quốc. Đây là một trong những cái thương hiệu lừng danh trên toàn thế giới. Cặp loa tai noise Temeri GR này là một trong những cái model được bán rất rất nhiều trong những năm gần đây và được đông đảo các audiophile ở chuộng. Đây là một cặp loa hàng demo và có cái giá vô cùng là tốt gửi tới quý vị và các bạn. Đắt con này nó là 2023. Và cặp loa này thì giá lít đang niêm yết tại hãng là 167 triệu và bên em có cái giá chỉ có trên 100 triệu chút thôi, là một cái giá vô cùng hợp lý gửi tới quý vị và các bạn. Đây là cặp loa thì hàng mới bóc ra thôi và bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng em trải nghiệm cái mức độ đẹp của cặp loa này nhá. Nói chung là cặp loa này thì không có gì để chê rồi. Đây các bác. Loa thì sử dụng cái phần vỏ là vỏ gỗ ốc chó. Đó, vỏ gỗ ốc chó thì tất cả những cái đường gỗ này thì không chưa bị há quá nhá. Đó, chưa bị há hay là bị bình thường những dòng này thì nó sẽ hay bị há những góc mép này, nhưng con này thì còn rất là đẹp, chưa há mép. Loa tai noise Temeri GR. Cấu trúc thùng loa sử dụng một loa bát đồng trục 25 cm và màng giấy và gân vải đó kiềng tròn, đó rất đẹp. Đây là cái cậu cái loa bát đồng trục đó, rất mới, rất đẹp luôn. Và hai bên là sử dụng hai cái lỗ thoát hơi phía đằng hai hông đó, hai bên là hai lỗ thoát hông. Cặp loa thì tuyệt đẹp rồi, nói chung là loa mới bóc ra mà. Và đây là cái phần e căng của loa tai noise. Thì các bác đã biết rồi, đây căng đời mới thì nó sẽ như thế này. Đó. Rất là đẹp. Và đây cặp loa bên này. Thì đương nhiên là những dòng này thì sẽ là trùng vân, trùng cặp, trùng series rồi. Cái đấy thì không thể thay đổi rồi. Đó là chuẩn đét đẹp luôn. Nói chung là những cái dòng loa tai noise thì nó là dòng quý tộc rồi, nên là luôn luôn cái độ hoàn thiện của nó rất là cao. Đó. Rất đẹp. Và đây là cái phía sau cầu loa của cặp loa tai noise này. Em sẽ quay để các bác cùng ngoài trải nghiệm luôn. Đó. Đương nhiên là những cái dòng này thì là như em vừa chia sẻ rồi, trùng vân trùng cặp rồi. Lao qua thì nó hơi bụi chút. Đây là cái cọc loa đời mới, nó tai noise, và đây là cái cầu nối loa tai noise Temeri GR. Đây là hàng mới thì là nó sẽ là hàng OV kép nhé, còn cái đời cũ thì nó sẽ không có là hàng OV kép. Vô cùng là tuyệt vời, cặp loa xứng đáng để chơi. Đó. Và đây là cái phần tinh chỉnh cũng như cái phần phân tần của cái dòng cặp loa này thì nó sẽ nằm ở đây. Đây là một cái miếng đồng cắt CNC và đây là tất cả các cầu kết nối. Đây là một cái cầu vặn. Khi các bác muốn tăng giảm dải cao thì các bác sẽ tăng giảm tùy theo cái đôi tai mình. Tất cả đều mạ vàng, chưa có dấu vết sử dụng nhé. Đó. Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng em test chất âm của cặp loa tai noise Temeri GR này nhá. Em sẽ test một đoạn, xin mời quý vị. Cành hoa tím tím bé xinh xinh bao xuân nồng, rừng đào phong kín cánh mong manh hé hoa lòng.
Hà Nội chờ đón Tết, hoa trên người đi, liễu dù mà chi, đêm tân xuân hồ hương như say mê, chuông reo ngân ngọc sơn sao uy nghi, ngàn phía đến lễ đền chành lòng tôi nhớ đến người em. Tôi có người em gái tuổi chớm dâng hương, mắt nông dồn ý yêu thương, đôi mắt em nói nhiều, tha thiết như giang kiều, ôi tình yêu. Nhưng một sớm mùa thu, khép giữa trời tím ngát, nàng đi gót hài xanh, người đi trong dạ sao đành, đường quen lối cũ ân tình, nghĩa xưa. Rồi từ ngày ấy sống xa anh nơi kim tiền, ngục trần giam hãm tâm thân sinh đôi mắt hiền, đời nghèo không lối thoát, em tôi đành thôi cúi đầu mà đi. Xuân năm nay đường đến Katina, hoa mai rơi dù nhau nơi phương xa, dần trắng xóa mặt đường, một người em gái nhớ người thương. Rồi ngày thống nhất đến rất nhanh, không ai ngừng cầu chia rơi tuyến đến mai đây sán đất bằng, nụ cười trong gió sớm anh đến chờ em giữa cầu hiền lương. Em tôi đi màu son lên đôi môi, khăn xa bay là lời bên vai ai, trời thắm gió trăng hiền, Hà Nội thêm bóng dáng nàng tiên. Em tháp rùa yêu dấu còn đó chưa chưa, lớp người đổi mới khác xưa, thu đã qua những chiều, sóng ý thơ rất nhiều, cả tình yêu. Em
trời bát ngát, tình ta hết giờ gian. Đường xưa lối ngập lá vàng, đường nay thong thả bao nàng đón xuân. Lòng anh như giấy trắng thanh tân ép hoa tàn, thời gian vẫn giữ nét yêu đương nơi hoa vàng. Dịu lòng đàn dẫn phim ý thơ chào dâng, viết gửi về em đêm hôm nào ngồi nghe qua không gian. Em tôi mơ miền xưa qua hương lan, nhìn sắc pháo bên thềm chạnh lòng tôi nhớ đến người em. Đường phố lóa ánh đèn, một người anh thương nhớ. Về.